rồi, thí sinh Nguyễn Hoài Anh, mã số 07 là thí sinh được bình chọn nhiều nhất. Xin chúc mừng khán giả Nguyễn Thị Mỹ Thanh đến từ thành phố Hồ Chí Minh có số điện thoại 0918 320 16XX đã may mắn được tổng đài lựa chọn, nhận được bộ sản phẩm Maloca bao gồm một lò nướng và lò vi sóng âm tủ với tổng trị giá 30 triệu đồng. Giải thưởng được mang đến bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloca. Thử thách cuối cùng chính là các bạn sẽ thiết kế căn hộ trong mơ của chính các bạn. Bắt đầu! Tuần trước là chặng đường cuối cùng của căn hộ trong mơ. Thí sinh Hoài Anh và Nhã Uyên cùng với sự hỗ trợ của Trung Nghĩa và Hoàng Quân đã hoàn thành xuất sắc hai thiết kế với chủ đề là căn hộ trong mơ của chính mình. Bữa nay đúng là chơi đồ hạt luôn á, chơi dơ luôn á. Không, chơi. Tôi có mang một món quà đến cho các bạn. Một họa sĩ vẽ tranh tường. Món quà này bự quá. Với Hoài Anh là một căn hộ trong mơ có sự pha trộn của một Hà Nội cổ xưa và hiện đại. Còn Nhã Uyên là một căn hộ với chủ đề chính là Việt Nam với hình ảnh đặc trưng của quê nhà và biển cả. Chúc mừng hai thí sinh đã hoàn thành xong thử thách cuối cùng này. Cảm ơn bạn, chưa có về nhà. 45 phút nữa thôi, khẩn trương lên, không kịp nữa rồi. Tại căn hộ trong mơ tuần này, thí sinh nào sẽ vinh dự được xướng tên là quán quân của căn hộ trong mơ mùa đầu tiên và nhận lấy giải thưởng là căn hộ Office Henderson Avenue trị giá 1 tỷ đồng. 2, 1, hết giờ. Trong tuần này, chương trình vinh dự còn có sự tham gia của giám khảo Jeremy Rowe, là giám đốc điều hành mảng sơn trang trí của tập đoàn Akzo Nobel, khu vực Đông Nam Á, Nam Á, Trung Đông. Great. This room makes a really good first impression on me. It's artistic, it's dramatic. I'm really keen to have a closer look because the overall first impression, very nice. Hoài Anh kể về một cái câu chuyện ký ức phảng phất một cái nét hương xưa, và cái bếp thì cũng chọn một cái gam màu cho nó cũ, sử dụng một số cái texture về bề mặt của gạch. Mà theo Hoài Anh nghĩ rằng khi nhìn cái không gian này thì những cái ký ức của Hà Nội xưa nó trở về. Cái bếp này hoàn toàn tôi không thích cái nào. Giữa cái gam màu là cái màu sẫm này và cái màu trắng này là hai cái màu không có hợp với nhau. Thứ hai nữa rằng là nếu như trong trường hợp mà các bạn đã làm được một cái gạch men như thế này thì các bạn nên cố gắng làm nốt gạch men ra, nốt tận chỗ này nữa để làm sao mà khi mà nấu ăn thì nó không có làm cho bị bẩn. We gave them a challenge on the colour, using the colour of the year for 2017. So she's used that as the basis for the kitchen. I think it creates a cool feeling to it. It works well with the white. It doesn't work, I agree with you, so well with the brown. So I think she did half the job on getting the colour scheme right. Theo quan điểm của tôi thì cái gam màu sắc này nó vẫn khá trang nhã và vẫn hài hòa với cái tổng thể này. Tôi nghĩ màu xanh này nó có một cái mức độ trung tính, có được một cái sự kết nối về cái tổng thể màu sắc. Còn lại về cái tính công năng của nó khi mà không có sử dụng những chất liệu để chống được ẩm, chống được nhiệt ở khu vực bếp nấu và khu vực cái bồn rửa thì bạn này chưa lưu ý tới. Rồi chúng ta sẽ xem những không gian khác. I think the brickwork design is quite effective. I like the way it's not perfect as well. It's done with cracks and in a rough kind of design. Tôi cũng không thích phòng này nữa. Bởi vì là ngoài cái chuyện những cái mảng tường, những cái ảnh xưa nó rất hoài cổ, nhưng khi mà nhìn vào cả một cái tổng thể của một cái nhà thì tôi không thích cái hoài cổ gì cả. Ví dụ chẳng hạn như là những bức cái họa trên bức tường này đó thì hỏi đẹp không? Ok, được. Thế còn hỏi về một cái tính chất văn hóa là Hà Nội xưa thì tôi không thấy cái Hà Nội xưa ở chỗ này.
Thứ hai nữa là cái cân này không phải là một cái nơi để mà trong phòng khách. Và ví dụ chẳng hạn như trong trường hợp mà cái váy Akai này nó chỉ là một cái gợi nhớ của năm 1970 và cái này được sản xuất tại Nhật. Nó không có một cái ý tưởng, nó không có một cái văn hóa gì ở trong đó cả. Okay. This wall I'm genuinely impressed with. I think one because of it is artistic and well done, but also the way the media is mixed. So when you get close, you notice the way they've overpainted the gauze on the wall, and it goes from there to a more monochromatic pattern over there, but with the same design. I think this is quite beautiful to sit here and to look at this. Trước tiên là tôi rất đồng tình với quan điểm của anh Khải, bởi vì anh là một người xuất thân từ Hà Nội. Anh là một người rất hiểu về các yếu tố về văn hóa được sử dụng trong thiết kế. Nhưng Hoài Anh là một cô gái 20 tuổi và Hoài Anh kể một câu chuyện là cái cảm hứng của Hoài Anh về Hà Nội trong suy nghĩ của Hoài Anh. Cái hoa này là Hoài Anh nói từ cái chăn bông Chăn con công. Rồi, dạ đúng rồi. Hoài Anh nói là cứ nghĩ đến cái chăn đó, Hoài Anh tự nhiên lại nhớ cái hình ảnh của cái mùa đông Hà Nội. Rồi khi nhìn đến cái tường cũ và nhìn những bức ảnh thì Hoài Anh lại nhớ về kỷ niệm với gia đình. Vậy thì ở đây chúng ta chỉ nhìn nhận về cái tinh thần của một cô gái trẻ có một cái tình yêu dành cho Hà Nội, và trong cái bố trí về màu sắc, về cái tinh thần, cái tổng thể chung thì nó chuyển tải được một phần nào đó cái quan điểm của bạn khi bạn nhớ về Hà Nội. Ok. Và bây giờ chúng ta sẽ đi xem tiếp cái phòng ngủ, phòng ngủ ha. Ok. Wow, this is nice. Yeah. Một cái màu sắc thật là tuyệt vời. Nó trang nhã từ cái chỗ mà trên cái mảng tường trên đầu giường, rồi là cái tường ở bên cạnh, rồi là cái ga rẻ giường là các bạn chọn một cái màu tông sắc tông, nó làm cho nó dễ thở hơn và nó có những cái sảng khoái hơn. Oh, that's nice. Rất là vui, đỏ đẹp nhá. Để sang đây thử ngồi xem cái ghế này như thế nào. Vinh, nếu như trong trường hợp mà bạn Hoài Anh á, mà bạn thiết kế vào chỗ này đó, bạn nên để một cái chỗ để chân, bởi vì là thực tế thì cái tủ để dưới này nó không có tác dụng gì lắm cả. Nhưng mà nếu mà trong trường hợp không có thì không sẽ khó rất là ngồi làm việc đấy nhá. Đúng rồi. Đúng không? I think overall she's managed the space quite well in this room. I agree that the bed really helps. And the layout of the cabinets, which I believe she constructed the cabinets, is the right proportion of the furniture. It feels like a comfortable bedroom, I think. This will be. Thực sự ra thì tôi nghĩ rằng là Hoài Anh xử lý được tốt các công năng sử dụng kết nối trong một cái không gian khá chật mà đáp ứng được nhiều cái chức năng của một phòng ngủ. Nhưng mà tôi chỉ hơi đáng tiếc chút xíu là lẽ ra cái tủ đó sẽ được nối thẳng ra phía sau cửa luôn. Bởi vì đúng cái căn hộ khi họ thiết kế họ đã dành một cái khoảng trống phía bên đó để dành cho tủ quần áo. Đồng ý. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi sang cái phòng kế bên để chúng ta sẽ xem là cái thiết kế của Nhã Uyên. Nhã Uyên. Ok. Good job. Rồi, khoái khẩu của anh Khải rồi. Mình có thể đi vào trong bếp, mình coi không gian bếp trước. Well, I'm going to concentrate on this wall, and this is done with our Dulux Ambiance linen special effect. You feel it, right? And what's really nice is the way they've done it with the panels in the crisscross pattern, with a very quite washed out color, and then with these on top. I think this wall works really well. Interesting, huh? Sure. And in a small space, the light wall helps again to make the space. This is a bit of a challenging space, so it makes it look just a little bit bigger, so in contrast to the rest. So yeah, this is nicely done. I think so too. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi ra xem cái phòng khách ha. Bon appétit. Ok. Biển đẹp nhá. Với tôi rất là thích cái phòng ăn này, rất là trang nhã, rất là thích. Comfy. Cheers. Và từ trong bếp chuyển ra đến cái phòng ăn nó vẫn mang được hẳn một concept về cái hơi hướng về những cái biển cả, và cái rất tuyệt vời là các bạn ấy đã
thiết kế ở trên một cái mảng tường màu xanh nhạt, một cái lá sen trắng và những con cá rất là trang nhã. Yeah. I think this wall, the idea is very good, right? So it tries to transition from the color of the year down to the sea, and executed with an ombre design that meant to signify the waves. But I think the execution is not so strong. So again, I think the concept is good. Cái ý tưởng của bạn thí sinh này truyền tải tôi nghĩ rất là mạnh mẽ. Sự thô mộc, sự dân dã và văn hóa của Việt Nam đã được bạn sử dụng theo cái ngôn ngữ của bạn thì tôi cảm giác thích. Và đặc biệt là đối với mảng tường mà Jeremy nói là về việc sử dụng màu sắc của năm 2017 thì cái việc chuyển để kết nối xuống dưới cái mảng tường màu xanh của đại dương tạo ra cảm giác giống như sóng bạc đầu, mà tôi cảm giác mảng tường rất đẹp. Đây là một sự sáng tạo của bạn thì tôi nghĩ đã tạo ra một cái dấu ấn rất mạnh cho khu vực quầy bar. Phải nói rằng là cái phòng ăn này tuyệt vời. Ok, chúng ta sẽ đi vào phòng khách để chúng ta sẽ xem tiếp là phòng bạn Nhã Uyên sẽ thiết kế như thế nào. Bonjour Vietnam, bonjour. Phải nói rằng là cái phòng này nó rất là sáng sủa. Ok, anh thử đọc cái này xem nào. Oh, for you, Vietnam. Phải nói là cái phòng này tôi rất thích thú. Thực sự nó gợi nhớ cho tôi cái về những cái của Việt Nam. Ví dụ chẳng hạn như là cái bàn gỗ mộc này nhá. Rồi là ngay cái hoa chuối này này là rất Việt Nam. Nhìn những bức tranh cũng rất Việt Nam. Những bức tranh Việt Nam, và đặc biệt tôi yêu thích cái này. Phải nói cái này nó mang một cái màu sắc của Việt Nam, nó gợi nhớ những cái rơm rạ của người Việt Nam. Với cái phòng này thì tôi rất là cảm giác thoải mái, ngoại trừ cái chuyện cô đề là tôi yêu Việt Nam thì ở trong phòng khách tôi không thích lắm, bởi vì cái đấy nó hơi bị quá, nó hơi bị quá lên ở một cái sức là nếu như phải chứng minh là tôi yêu Việt Nam, không cần thiết điều đó. Ý kiến của Vinh sao? Về cái tổng thể thì tôi rất thích cái thiết kế này. Thứ nhất là cái phòng nó có một cái sự chuyển tiếp, là đặc biệt là bạn sử dụng cái màu sắc để bạn cắt luôn một mảng tường là toàn bộ khu vực bar và phòng ăn là có một gam màu xanh, và từ đó nó tạo ra một cái giới hạn đối với không gian đó chuyển vào bên đây. Và giống như anh Khải nói là anh Khải rất thích cái mảng tường này, và tôi cũng rất thích cái hiệu ứng này. I've been sitting here looking at this wall for a little bit. It's a very brave attempt, and I know that trying to incorporate nature in a very dramatic way, I think it's straw there in the wall. I have to say I'm not in love with it. I don't find it very beautiful or artistic, and it would be terribly difficult to clean as well, to keep clean. So I like the idea again, but I'm not sure that one really came off, unlike the one in the kitchen, which was good. This one a little bit more challenging. Ok, chúng ta sẽ đi vào, chúng ta sẽ xem ở trong cái phòng ngủ của bên chỗ Nhã Uyên thiết kế như thế nào ha. To the bedroom. Wow, cái phòng ngủ này thì không thích lắm. Không thích lắm. Nó quá đơn sơ, nó quá đơn điệu. Cái màu sắc thì tổng thể thì được. Tôi thích cái đèn này. Cái đèn này rất đẹp. Cái đèn đó là nó có những cái con cá nó bơi. Nó vẫn cứ miêu tả được những cái mà nó đi cùng từ cái không gian bên ngoài nó vào bên trong, cũng như là về cái màu sắc. Nhưng mà cái thiết kế ở trong phòng này nó hơi bị đơn giản mà lại lủng củng. I'm looking at this and I don't feel very much. The room doesn't have a story, it doesn't fit together. I almost think it was designed by a different person who designed the room we were just in, because it's really quite different. Maybe they ran out of time. I didn't have so much time to finish it. It's quite uncoordinated. There were some nice pieces, individual pieces, but together it really just doesn't speak to me. Okay. Tôi có cái quan điểm khác với anh Hoàng Khải và Jeremy luôn. Thì tôi nghĩ là với những gì bạn đã chuyển tải, những cái câu chuyện về tình yêu của bạn đối với quê hương là được chuyển tải đối với không gian bếp, phòng ăn, bar và phòng khách. Còn đối với không gian này, khi tôi hỏi bạn là điều gì nó kết nối được với điều đó, bạn sử dụng màu sắc để kết nối. Một cái đèn có ngôn ngữ con cá, một cái bức tranh có một chút gì đó về hình ảnh của quê nhà, và bạn nói rằng như vậy đủ rồi, và cái phần còn lại nó sẽ dành cho những gì thuộc về cái thế giới riêng của bạn. Tôi hoàn toàn tôn trọng với cái giải pháp đó. Còn về màu sắc, tông màu, mọi thứ thì bạn đang xử lý một cách rất trang nhã và hợp lý như vậy, thì tôi nghĩ là một phòng ngủ như thế này cũng là được rồi. Okay. Và bây giờ chúng ta sẽ đi xem để gặp thí sinh ha. Okay. Well, okay, we see both rooms now. Both very good. That's not going to be an easy choice, is it? Yeah. Not going to be easy.
Good. Healthy for you. Yeah. Chào mừng quý vị và các bạn đến với đêm chung kết của chương trình Căn hộ trong mơ The Apartment Việt Nam 2016. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty truyền thông và giải trí Điền Quân và Imagine Group phối hợp thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Kính thưa quý vị, và sau đây chương trình đêm chung kết của Căn hộ trong mơ The Apartment Việt Nam 2016 chính thức bắt đầu. Hai thí sinh. 13 thử thách. Sản phẩm. Vô vàn cảm xúc. Nó rụng lên rồi, nó bong lên rồi, nó rách rơi luôn rồi. Nó đi làm sao? Không còn thời gian để mà tranh cãi nữa. Em để như vậy làm sao mà đi lấy đồ ăn được? Đi ăn không có chỗ ngồi à? Chị kết thúc và chị về, chị nói lại với team chị nhanh gọn lẹ. Mời ở đó mà. Bây giờ cái phòng không phù hợp thì cái đó chứ sao? Tôi quá sức thất vọng. Và cái chìa khóa này nè, tôi cảm giác thất vọng là tôi không biết tôi có thể trao được cho bạn hay không nữa. Đến tại thời điểm này, anh rất hạnh phúc, thật là yêu cho cái thiết kế này. Kính thưa quý vị, trong suốt quá trình làm việc với chương trình, đây cũng là những hình ảnh, những khoảnh khắc mà tôi xem lại. Thực sự tôi xúc động và rất nhiều những kỷ niệm trong suốt quá trình làm việc đồng hành với các bạn thí sinh quay trở lại trong ngày hôm nay. Và tôi xin được giới thiệu một thành phần đặc biệt khác là những người nếu không có họ sẽ không mang lại một chương trình kịch tính, hấp dẫn, gây cấn đến tận giờ phút này. Đó chính là những vị giám khảo trong Hội đồng thẩm định thiết kế ngày hôm nay đối với vòng chung kết. Ngoài anh Hoàng Khải và tôi thì còn có sự xuất hiện của một vị giám khảo khách mời thứ ba. Và xin được mời bước chân lên sân khấu ông Jeremy Rowe, giám đốc điều hành sân trang trí của Akzo Nobel khu vực Đông Nam, Nam Á và Trung Đông. Và xin được mời anh Hoàng Khải cùng bước chân lên sân khấu và ba vị giám khảo chúng ta sẽ cùng hội ngộ ngày hôm nay. Chào anh Hoàng Khải, chào Jeremy. Chắc chắn anh Hoàng Khải khi nhìn lại những hình ảnh của chương trình, anh cũng có những cảm xúc của riêng mình. Anh có thể chia sẻ cùng với mọi người không ạ? Qua 13 tuần tham gia cái cuộc thi này thì bản thân khi mà tôi nhìn thấy những cái sự tiến bộ hoặc là những cái thiết kế của các thí sinh, ở Hoàng Khải đánh giá rất là cao tất cả những cái trình độ và những cái thí sinh đã tham gia cuộc thi này. Và cái này là một cái chương trình rất là thú vị, hoàn toàn mới ở tại Việt Nam. Thế cho nên là tôi thấy rất là vui và tôi rất là tự hào để tham gia cái chương trình này. Kính thưa quý vị, như lời của ông Hoàng Khải chia sẻ, chính là ông cảm giác rất tự hào khi được tham gia chương trình và bản thân tôi cũng có điều đó. Còn đối với ông Jeremy Rowe, ông đã từng là giám khảo khách mời cho chương trình The Apartment phiên bản quốc tế
Vậy thì cảm nhận của ông ngày hôm nay khi đứng đây để chia sẻ với những vị khán giả như thế nào? Well, you know, the department is a tough show, because we give the contestants a really difficult design challenges. They have very little time to complete what they do, and the work I've seen has been fantastic. Really good use of color, use of design, use of thought, execution. So I'm very excited about the show and having been here in Vietnam. But there can only be one winner, right? And that's what we've got to decide tonight. Xin cảm ơn ông Jeremy, xin cảm ơn ông Hoàng Khải. Hai ông có thể quay về vị trí của mình. Xin cảm ơn hai ông. Xin mời quý vị chúng ta nghỉ giải lao trong ít phút và chương trình sẽ quay trở lại. Chào mừng quý vị trở lại với đêm chung kết của chương trình Căn hộ trong mơ The Apartment Việt Nam 2016. Và ngày hôm nay, bên cạnh hai thí sinh vào top 2 chung kết của chương trình chưa xuất hiện trên sân khấu. Vậy thì ở đây chúng ta có sự hiện diện và quay trở lại của những bạn thí sinh còn lại. Và xin mời quý vị cho một tràng pháo tay để chào đón sự trở lại, chia vui cùng với hai bạn thí sinh chung kết. Riêng anh Khải thì anh Khải muốn hỏi các em là các em ấn tượng gì qua những cái cuộc thi này đối với ban giám khảo? Trước khi các bạn trả lời thì tôi nghĩ rằng là thấp thoáng đâu đây một cái nỗi oán hận nào đó dành cho những lời nhận xét của ban giám khảo, vì tôi nghĩ là nó quá sức tàn khốc và chính tôi và Hoàng Khải đã mang lại quá nhiều giọt nước mắt trong suốt quá trình diễn ra cuộc thi. Và anh có nhớ rằng là cái hôm mà anh lần đầu tiên á, khi mà anh bắt đầu nhận xét Trung Nghĩa thì anh không hiểu tại sao mà Trung Nghĩa nó lại cảm động. Và lúc đó thì những giọt nước mắt của Trung Nghĩa anh nghĩ là rất là khó có thể mà tuôn trào ra được. Lúc sau thì em nói là ok, cuộc thi này dài quá rồi và em phải đi về. Và cho đến bây giờ thì em có thể trong lúc vui vẻ đấy em có thể kể lại cho anh Khải. Đầu tiên không nghĩ là mình có một cái sự may mắn là vào được top 12. Thì ban đầu cái chặng đường em đặt ra là em sẽ nghĩ là mình sẽ đi đến khoảng tập 5, tập 6. Thời gian đó em cũng rất là khó khăn trong việc lựa chọn đó. Thì em quyết định là lựa chọn là ngừng ở đây, giống như là một chuyến bay nó tạm ngưng thôi. Thì cái đam mê vẫn còn đó. Ok. Ngày hôm nay, sau một khoảng thời gian rất dài, sau 3 tháng quay trở lại hội ngộ cùng mọi người, cái cảm nhận của em như thế nào? Xin mời Thái Hiện chia sẻ. Hôm nay là một dịp mà được quay lại và những cảm xúc mà của em thì vẫn giống như là những cái ngày đầu mà gặp mọi người, vẫn còn nhiều thứ để tìm hiểu với nhau. Ok. Hoàng Quân, khi quay trở lại để hỗ trợ các bạn, em có cảm nhận như thế nào? Cái điều đầu tiên á là em cảm thấy rất là vui. Thì Mai đã từng là một thành viên và em đã là đội trưởng, thì phải nói là em thấy vô cùng tự hào về Mai. Tuy là Mai chỉ về ở top 4 thôi, Minh cũng vậy nữa. Minh là một cái hạt giống, phải nói là công nhận em có nói riêng với Minh là trời ơi Minh ơi, anh ngưỡng mộ em quá là sao em có thể điên cuồng đến mức độ như vậy. Điên cuồng luôn. Điên cuồng mà em nói với Minh là hiếm ai mà có được những người như em. Ông Jeremy, ông có câu hỏi nào, có chia sẻ nào muốn trao đổi với các bạn? Well, I'm always interested to hear what they felt the greatest challenge was that they overcame in doing the challenges. What was it they found most difficult? Xin mời Quỳnh Mai. Đối với em thì em nhớ cái thử thách nhà tắm có lẽ là thử thách khó khăn nhất mà không thể tưởng tượng ra được là hai cái nhà tắm nhỏ xíu vậy là ba đứa vô coi là không biết làm gì với cái đó. Mà mới đầu mình nghĩ là rất là đơn giản, tại vì nó nhỏ quá mà, thì ok 3 người chia đôi ra 2 phòng chắc cũng được, mà cuối cùng là làm không kịp giờ và có rất là nhiều nước mắt và tranh cãi. Còn Ngọc Phượng, cái thử thách làm cho em nhớ nhất là thử thách làm phòng khách. Ngày hôm đó đội em có rất là nhiều nước mắt. Khi mà cãi nhau thì khi đó em đã mất bình tĩnh, và khi mà xung đột nó tăng cao thì là Nhã Quyên và Hoài Anh, hai cô bé có hai cái cách phản ứng khác nhau. Nhã Quyên thì dẹp bỏ mọi thứ luôn, không nói gì hết, bắt đầu là ngồi cặm cụi làm và xử lý tường rồi không nói chuyện với ai, thậm chí em tới gần còn bị la luôn. Còn Hoài Anh thì trong một cái phút mà thiếu kiềm chế mà thì em có đuổi Hoài Anh ra khỏi phòng, nhưng mà Hoài Anh thì dù chị có đuổi em ra khỏi phòng em vẫn ở lại làm việc với mọi người. Và sau đó thì Hoài Anh vẫn làm công việc của Hoài Anh và em cũng hỗ trợ Hoài Anh. Và hai cô bé thì có hai tính cách khác nhau, nhưng đều có một cái điểm chung là mặc ai nói gì thì nói, làm gì thì làm, mình vẫn làm công việc của mình. Đó là một cái tính cách rất là tốt, một cái tính cách mà mình cần phải khâm phục. Và kính thưa quý vị, Quỳnh Mai và Ngọc Phượng chính là hai gương mặt các bạn đã có một sự gắn bó và đã từng là đồng đội của hai thí sinh vào chung kết của chương trình là Hoài Anh và Nhã Uyên. Chúng tôi muốn nghe được cảm nhận của Quỳnh Mai khi chia sẻ về hai người bạn đồng hành của mình như thế nào. Xin mời Quỳnh Mai. Thì em làm việc lâu nhất đó là với Nhã Uyên, thì em có nhiều thời gian hơn là với Hoài Anh, thì tụi em hình như chỉ làm việc chung 2 phòng thôi. Thì nói về Nhã Uyên trước, khi mà lần đầu tiên gặp á, thì em cảm thấy có một chút gì đó hơi lạnh lùng, xa cách.
Từ ngày mà Uyên bước chân vào đội làm việc chung với em á, thì lại có một cái cảm nhận hoàn toàn ngược lại, là một người khá là ấm áp và nhiệt tình, nói chung là hòa đồng với tất cả những cái thành viên trong đội. Nhưng mà sau đó đi thêm nữa thì bắt gặp thêm được một cái tính cách là rất là quyết liệt, và càng ngày thì càng hơi dữ hơn chút xíu. Khi mà làm việc chung á, thì em nhớ là có một lần đó là hai chị em cũng căng thẳng với nhau vì là khác biệt quan điểm. Nhưng mà sau đó rồi không biết tại sao lại tìm được tiếng nói chung rồi cũng vui vẻ trở lại. Thế em thương Uyên giống như là một cái cô em gái vậy đó, nên là luôn ủng hộ những cái sự lựa chọn của Uyên. Còn đối với Hoài Anh thì ấn tượng đầu tiên là rất là ngọt ngào, rất là dễ thương, nhìn cái là thương liền luôn. Và tôi cũng cảm nhận được những giọt nước mắt khi Quỳnh Mai chia tay với Nhã Uyên. Và tôi cảm giác là những cái điều các bạn xung đột với nhau, tranh cãi nhau, đập phá đồ đạc, tất cả mọi thứ, những điều đó nó sẽ qua hết, bởi vì các bạn có được một cái sự kết nối vô hình nào đó để khiến cho thực sự các bạn là những người tri kỷ của nhau trong cuộc thi này. Những lời chia sẻ dành cho hai thí sinh khi lát nữa một trong hai bạn sẽ là người đăng quang. Xin mời Ngọc Phượng chia sẻ. Em gửi đến hai người em của em ở trong đội. Cho tới tận giây phút cuối cùng thì đội của em là đầy đủ thành viên nhất. Ai trở thành quán quân cũng được cả. Đều là cái sự xứng đáng ở trong lòng của mình biết rằng mình xứng đáng là được. Xin cảm ơn những chia sẻ của các bạn. Vậy thì tôi cần các bạn cùng nhau để thể hiện một cái hành động nào đó để chúc may mắn cho hai bạn thí sinh. 1, 2, 3. Nhã Uyên, Hoài Anh, các em đều là quán quân. Và rất cảm ơn các bạn đã quay trở lại đây. Cảm ơn các bạn. Kính thưa quý vị, những nội dung tiếp theo sẽ là những nội dung cực kỳ gây cấn và hấp dẫn. Xin mời quý vị khán giả chúng ta cùng nghỉ giải lao trong ít phút và chúng tôi sẽ trở lại ngay. Xin chào mừng quý vị trở lại với đêm chung kết của chương trình truyền hình thực tế tìm kiếm những tài năng về thiết kế nội thất lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam, chương trình Căn hộ trong mơ. Kính thưa quý vị, trải qua 13 tuần lễ thi đầy cam go, đầy thử thách, ngay từ đầu chương trình, chúng tôi nghĩ rằng những bạn thí sinh nam là những người sẽ có khả năng làm tốt việc đó. Nhưng mà trong chương trình, những bạn thí sinh nữ, các bạn làm được tất cả mọi thứ và những điều các bạn làm đôi khi phải khiến cho các bạn thí sinh nam khác phải nể phục. Vậy thì, đến với top 2 của chương trình, hai thí sinh xuất sắc nhất lại là hai bạn thí sinh nữ. Và ngày hôm nay, xin được mời lên trên sân khấu hai bạn thí sinh Hoài Anh và Nhã Uyên. Trước tiên chúng ta hãy nhìn xem suốt một hành trình các bạn đã đến với cuộc thi như thế nào. Tôi tên là Nguyễn Hải Anh, tôi đến từ Hà Nội. Chuyên ngành tôi theo học là thiết kế thời trang, công việc bây giờ là làm thời trang tự do. Mình có một ước mơ, đó chính là tự có cho mình một chuỗi cà phê bánh. Chính vì thế mình đã gạt qua rất là nhiều nỗi sợ của bản thân để quyết định đăng ký tham gia cuộc thi này. Nó chính là một bước cho mình đến gần hơn với ước mơ của mình, tự xây dựng cho mình, tự thiết kế cho mình một căn hộ ước mơ. Bây giờ cảm thấy là thực sự chờ đợi những điều hứng khởi mình sẽ được trải nghiệm trong cuộc thi này. Ôi rồi, nhầm rồi. Ngày đầu tiên khi mà phải đưa ra những cái quyết định hay là suy nghĩ gì, Hoài Anh thường suy nghĩ rất là lâu để đưa ra được một cái quyết định cuối cùng. Rất là nhiều thí sinh đánh giá Hoài Anh là một thí sinh yếu nhất khi mà kỹ năng về chuyên môn không có, thường là hay bị cô lập trong nhóm nữa. Em đừng có đem để khô rồi. Anh ơi, cái thang này hai người có chắc không? Mọi người đang tính toán quá nhiều và em cảm giác là mọi người mất đi cái đam mê của mình. Em tham gia cuộc thi hoàn toàn là em chỉ muốn thể hiện những cái em thích, em đam mê, chứ em không muốn là khi làm mọi người áp lực như thế này. Em đi lấy son cho anh, em đi lấy nước cho anh, em đi lấy cọ cho anh. Em sơn tường, Uyên cũng đuổi em đi. Thế tại sao em lại phải trở thành lao công như thế? Em không muốn làm những việc đó. Em cứ động đến bất cứ việc gì là mọi người đều đuổi em đi. Tôi cảm giác Hoài Anh vẫn là một cánh chim lạc bầy. Em vẫn đang lạc lõng giữa các đồng đội của mình. Trải qua từng thử thách, Hoài Anh cũng muốn là rèn luyện bản thân mình ngày phải càng mạnh mẽ hơn. Em không muốn giới hạn mình như thế. Mọi người làm được em cũng làm được.
đây là một cái phương án hiệu quả. Anh rất thích vòng này, rất là thông minh. Trải qua rất là nhiều thử thách, có thể thấy là rất là nhiều khó khăn Hoành đã từng qua, rồi cũng rất là nhiều áp lực tâm lý gặp phải, thì Hoành vẫn có thể đứng vững đến tận bây giờ. Và lúc nào trong mình cũng là rất là hừng hực những cái đam mê, cũng như là muốn thể hiện hết những cái ý tưởng của mình trong cái thiết kế của mình. Tinh thần chiến đấu vẫn luôn rất là cao, thì Hoành cũng tự nhận thấy là mình có tiến bộ rất nhiều qua những cái thử thách của cuộc thi. Chúc mừng Hoài Anh đã bước vào chung kết của chương trình. Hoài Anh, chúng ta vừa mới xem qua một đoạn clip ghi lại cái hành trình Hoài Anh đã đến với cuộc thi này. Vậy thì trong ngày hôm nay, cảm xúc của Hoài Anh như thế nào? Được ngồi đây ngày hôm nay với em thì đã là cái điều mà em cảm thấy là em nhận được rất lớn từ chương trình. Vì mình đã trải qua rất là nhiều, không chỉ là những thử thách khó khăn của chương trình, mà nó còn là những cái khoảnh khắc với các thí sinh khác. Và ngày hôm nay được ngồi ở đây thực sự là em cảm thấy rất là hạnh phúc. Hoài Anh chia sẻ câu chuyện của em thì tôi thấy những kỷ niệm vui nó nhiều hơn là những điều buồn, coi như những điều buồn đó là quá khứ. Vậy thì Hoài Anh có thể cho mọi người biết kỷ niệm vui nhất của em trong chương trình là gì? Cái thử thách mà em thấy nhớ nhất đó là căn phòng màu hồng dành cho bé Nguyệt Thu. Có thể nói là một sự thành công nho nhỏ của bản thân mình khi mà có thể cân đối được giữa cái sự đoàn kết ở trong nhóm với các thí sinh khác và có được cái tiếng nói chung với tất cả các thành viên trong thiết kế. Và khi cái căn phòng đấy hoàn thành thì tất cả các thành viên trong nhóm đều có sự yêu thích. Xin cảm ơn Hoài Anh và Nhã Uyên. Sau khi nghe những chia sẻ của Hoài Anh và nhìn lại một hành trình của Hoài Anh, chắc chắn em cũng xao xuyến trong lòng và em cũng mong đợi coi hành trình của mình đến với cuộc thi như thế nào. Và chúng ta sẽ đến với một đoạn clip sau. Tôi là Võ Đặng Nhã Uyên, Uyên 25 tuổi, Uyên đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Uyên hiện tại là sinh viên vừa mới tốt nghiệp trường Đại học Kiến trúc thành phố Hồ Chí Minh, chuyên ngành thiết kế nội thất. Uyên đến với chương trình là để trải nghiệm thực tế, để xem bản thân mình làm được những gì và mức độ chịu đựng của bản thân đến độ nào. Xin chúc mừng Nhã Uyên đã chính thức lọt vào top 12 của chương trình Căn hộ trong mơ năm 2016. Uyên sẵn sàng để tham gia bất kỳ thử thách nào của chương trình. Ngay từ cái điểm xuất phát của Uyên là con số 0, Uyên không biết gì vậy. Thi công, không biết sơn tường, không biết cầm cây sơn như thế nào luôn. Nhưng mà trải qua từng tập thì mỗi ngày mình học được một chút. Từ khi mà tham gia cuộc thi thì Uyên học được rất nhiều thứ và nó cho Uyên cơ hội để tiếp xúc và làm quen với công việc thiết kế, đồng thời cho Uyên gặp gỡ và giao lưu với nhiều người hơn. Vào một nơi. Mai đồng ý với Hương. Rồi ok, em sẽ theo ý kiến chung của cả nhóm. Nhưng mà em muốn là tất cả nó phải đều ổn. Khi mà tham gia chương trình thì biết chắc chắn là rất nhiều áp lực. Các bạn thực sự đã thất bại với cả hai cái phòng tập của các bạn. Để chúng ta gắn đủ lên trên tường thì để làm gì? Nhiều khi mình cảm thấy là mình không làm được gì. Hoặc là mình cảm thấy mình bị cô lập. Nhã Uyên, về nhóm bên này. Bạn thì bạn chung, tại sao hai người cứ bàn kia với nhau? Phương Anh đang nói cái gì vậy? Em muốn nghe. Mình bị cô lập, không có ai chia sẻ hết. Nhiều khi là mình cảm thấy là mình không thể đi nổi được. Nhưng mà khi mà nghĩ về gia đình, nghĩ về cái mục đích khi mà mình tham gia, cái mục tiêu mà mình phấn đấu, thì Uyên cố gắng vượt qua. Cái chặng đường này nó làm cho Uyên mạnh mẽ lên dần. Em nói là giữ lại cái bao gạch nói. Em đề nghị chị tôn trọng em. Nhã Uyên và Quỳnh Mai là đội chiến thắng. Cái chìa khóa vàng này dành cho Nhã Uyên. Đến thời điểm hiện tại thì Uyên học được rất nhiều thứ, làm được rất nhiều thứ. Thì Uyên thấy bản thân mình đã trưởng thành hơn rất nhiều. Cái tập nào làm cho Nhã Uyên có một cái phấn khích nhiều nhất và cái tập nào làm cho Nhã Uyên buồn nhiều nhất? Em có thể nói về một tập vừa cho em cảm xúc vui, buồn, tức giận, mọi thứ nó trộn lẫn vào nhau.
thì em muốn nói về cái cặp thiết kế phòng khách theo phong cách Á Đông đương đại. Thì thiết kế này em làm chung với chị Mai. Thì ngay từ đầu hai chị em rất là vui vẻ hợp tác với nhau làm việc. Và sau đó thì có một cái cuộc tranh cãi thật là khủng khiếp, thật sự là gần đó em không nghĩ là em hung dữ đến gì. Em ném đồ, em gặp tất cả mọi thứ để em bảo vệ cái thiết kế của mình. Cuối cùng làm được cái cảm giác rất là hạnh phúc. Và cái phòng đó hai chị em đã cùng nhau chiến thắng. Thì đây là cái phòng mà em nhớ nhất. Ok, thế còn những cái đó là cái niềm vui nỗi buồn, cứ như tất cả được trộn vào trong một tập đó hả? Dạ. Ok. Kính thưa quý vị, khi chúng ta nghe những lời chia sẻ của Hoài Anh và Nhã Uyên, quý vị có thể nhận ra được hai tính cách hoàn toàn khác nhau. Vậy thì chúng ta hãy cùng ngắm lại quá trình các bạn đã thực hiện thử thách cuối cùng của cuộc thi Căn hộ trong mơ mùa đầu tiên. Thực sự là bây giờ sau khi hoàn thành thử thách thứ 13 này rồi thì Hoài vẫn cảm thấy rất là lưu luyến với căn hộ trong mơ. Thì thử thách cuối cùng này Hoài muốn đưa vào cái không gian căn hộ trong mơ của mình, cái sự hoài niệm. Nhưng mà vẫn có được những cái sự gọn gàng, chỉn chu của một căn hộ sống trong cái thời kỳ hiện đại này. Trong căn hộ của thử thách thứ 13 này thì Hoài Anh cảm thấy thích nhất là khu vực phòng khách. Tại vì đây là nơi mà Hoài Anh tập trung để kể nhiều câu chuyện nhất. Một câu chuyện về những cái điều bình dị của Hà Nội thông qua bộ sưu tập. Một mảng tường được thể hiện rất đẹp nhờ họa sĩ giúp đỡ của chương trình. Khi nghĩ là bây giờ là giờ phút cuối cùng để mình được thi công một căn hộ rồi thì khi mà trở lại với cuộc sống bình thường mình sẽ chắc chắn là rất là buồn. Ở thử thách lần này Uyên đưa ra chủ đề ý tưởng đó là về Việt Nam. Thấy được một cái không gian rất là hiện đại, rất là chất, nhưng mà ẩn chứa đâu đó vẫn thấy cái hình ảnh Việt Nam đơn thuần, mộc mạc. Mọi ý tưởng của Uyên đều được thực hiện và hoàn toàn tự tay mình lên thiết kế, tự tay mình làm những cái sản phẩm của mình. Cái cảm giác đó rất là hạnh phúc, thật sự là rất hạnh phúc. Uyên muốn được thiết kế, muốn được thể hiện những cái ý tưởng của mình thông qua việc sáng tạo những cái không gian. Thì đây là niềm đam mê của Uyên. Chúng ta vừa xem qua hai đoạn clip. Thiết kế nào sẽ giúp cho các bạn trở thành quán quân của chương trình để nhận lấy giải thưởng là căn hộ trị giá 1 tỷ đồng tại thành phố Hồ Chí Minh? Hội đồng thẩm định thiết kế chương trình Căn hộ trong mơ chính thức bắt đầu. Và với một cuộc thi của ngày hôm nay, các bạn sẽ phải thiết kế ra một căn hộ trong mơ cho chính các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cùng nhau để xem lại tất cả những cái sản phẩm và những đứa con tinh thần của các bạn. Chúng ta bắt đầu đi xem phòng của Hoài Anh. Phòng của Hoài Anh, cái phần bếp, anh Khải không thích giữa màu nâu và màu trắng đi cùng với nhau. Bởi vì ở bên phần trên em đi làm màu nâu, ở phần dưới đi màu trắng. Tại sao em không dùng cả hai màu là màu nâu ở trên và màu nâu ở dưới? Thì nó sẽ tạo được ra cái tông xuyên tông. Cho nên rằng là cái này anh Khải đánh giá của bên chỗ Hoài Anh là không cao. Tôi có một cái quan điểm khác. Thứ nhất là đối với màu sắc của Hoài Anh lựa chọn một câu chuyện mang tính chất hương xưa bằng một cái dãy kệ tủ màu gỗ cũ nằm phía bên trên và một cái phần tủ hiện đại nằm bên dưới. Tôi nghĩ đó chính là một sự giao thoa giữa cũ và mới, hoàn toàn có thể chấp nhận với một cô gái còn rất trẻ như vậy. Cái thứ hai, khi về sự kết nối của gam màu nâu và gam màu trắng nó đã được giải quyết bởi một gam màu trung tính là màu xanh Color of the Year, màu sắc của năm 2017. Vậy thì tôi có thể thấy chính những màu sắc đó và sự kết nối của những viên gạch bông ngay cái đoạn giữa nó đã giúp cho cái màu sắc màu nâu và màu trắng ở bên dưới có được một đối tượng trung gian và vẫn hoàn toàn kết hợp hài hòa với nhau. Còn ông Jeremy, khi anh Hoàng Khải đưa ra một quan điểm về cái màu sắc chưa đạt được một cái sự hài hòa trong cái thiết kế này thì quan điểm của ông như thế nào? Well, actually what I liked most, I think, was the way it was a very simple but actually quite effective color scheme. Yes, it was just the blue and the white and the brown together, which I think is okay for the space. Và chúng ta hãy đến với những không gian khác trong thiết kế của Hoài Anh. Cái phòng khách thì
Khi tôi nhìn thấy tất cả những cái đồ đạc khi đi mua về đó, các bạn không để ý là có nghĩa là cái thời đó đó là Việt Nam mình không có cái sofa, mà thay vì cái đó thì có thể bạn chọn một cái tràng kỷ, nó đơn giản thôi. Thực sự là khi mà đưa ra ý tưởng về một căn phòng có tính hoài niệm, và cái căn nhà này thì nó không phải là một cái không gian của những cái năm trước, mà nó là căn nhà trong mơ của em, thì em muốn đưa cả cái sự hiện đại vào. Còn về chiếc ghế sofa thì những cái trung tâm nội thất bây giờ thì rất khó để kiếm được một cái ghế mà nó đủ cái tính chất hoài cổ. Chính vì vậy là cái ghế ở trong phòng thì cũng là được em đặt đóng theo cái ý của riêng em. Thì những cái ghế nó rất đơn giản, nó là những cái song thẳng, và em có đặt một cái hàng đệm cho cái ghế sofa đó, nhưng mà nó rất là đơn giản thôi để nó không mất đi những cái điểm đặc trưng riêng của cái hoài cổ. Thì trong cái thiết kế này em muốn truyền tải là cả sự kết hợp giữa hoài cổ và hiện đại. Tôi nghĩ là Hoài Anh đã có một cái phần phản biện rất là tốt. Và tôi thì tôi đồng quan điểm với Hoài Anh. Với cả cái gạch của em làm mới quá. Về cái gạch, sorry anh Hoàng Khải, Hoài Anh và Trung Nghĩa đã làm một cái mảng tường gạch cũ. Nhưng mà thực sự để kiếm được một cái chất liệu gạch cũ nó quá khó, buộc các bạn sẽ phải làm giả nó. Và khi các bạn làm giả không tới thì khi tôi bước chân vào trong đó tôi thấy hết hồn, đó nó quá sức khủng khiếp. Và buộc phải đề nghị Hoài Anh sẽ phải điều chỉnh lại mảng tường đó. Thà mình chấp nhận một phương án là cái texture về cái chất gạch cũ nó chỉ xuất hiện là một cái thủ pháp về bề mặt thôi. Còn em sẽ phải đẩy cho thiết kế của em nó trở nên hiện đại hơn. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ đi tham quan phòng ngủ của thí sinh Hoài Anh. Thực tế thì cái phòng ngủ của bên chỗ Hoài Anh thiết kế thì nó rất là nhẹ nhàng, phóng khoáng, rất là khoáng đạt. Và em đã biết tận dụng được tất cả những cái màu nó gọi là tông xược tông, từ tường cho đến khăn phủ giường. Cái bức tranh bằng hoa vẽ bằng tay cũng màu blue rất đẹp. Mà lúc đó anh có vào trong cái bàn, anh bắt đầu ngồi thử xuống để em bắt đầu anh viết á, thì anh thấy là ở cái chân này của em đáng lẽ em phải để rộng ra. Em mở rộng cái space thì khi mà để cái chân vào em có thể em ngồi viết được. Thế nhưng mà em đã quên mất là em không để có một cái khoảng không cần thiết, cho nên là cái chân của anh sẽ bị đụng vào tủ, cho nên là khi ngồi là ngồi không viết được. Đó là một cái điều nó sơ sót. Đối với phòng ngủ của Hoài Anh, và tôi đồng quan điểm với anh Khải, cái màu sắc của nó rất hài hòa, không gian nó trong trẻo, cảm giác dễ chịu. Và đối với phòng ngủ thì đó là cái điều kiện, yếu tố tiên quyết chúng ta phải tạo ra. Với cái cách em xử lý về hoa văn ở trong không gian nó vừa đủ nhẹ nhàng và tạo ra được một cái concept chung, một cái ý tưởng chung trong toàn bộ không gian để không gây ra những cái bức rất khó chịu mà có thể giúp cho mọi người thư giãn, thì tôi nghĩ Hoài Anh đã kiểm soát tốt được cái thiết kế của mình. Vậy thì chúng ta sẽ đến với thiết kế của Nhã Uyên. Về cái phần bếp của Nhã Uyên, tôi cũng đã từng gặp ở những vòng thi trước. Tôi chỉ khen có mỗi một điều là có đủ được những cái mảng bằng đá lót ở đằng sau. Khi nấu ăn nó có những công năng nó có thể làm vệ sinh được tốt hơn, nhưng phải nói rằng là có cái sáng tạo là dùng những cái giá làm bằng tay, có một số những cái hình vẽ của những cái hải sản biển thì ok, cái đó nó cũng lại mang lại một chút sinh khí cho một cái bếp thì tôi đánh giá cao. Còn ông Jeremy, ông nghĩ như thế nào ạ? What's most striking about actually the whole of the kitchen and the dining and the living room is not just the use of color, but the use of texture. So on that wall in the kitchen, you use the linen paint, which is a textured paint. And most people just do it straight across the wall, but instead she moved it into sections and then used the texture going in different directions. So actually when you get up close to it, it's quite a beautiful wall and quite well done. Phải nói rằng là Nhã Uyên cũng đã rất khéo léo để chọn được hai cái tông màu blue đối diện nhau, nhưng mà cái tông màu đó nó không bị có chõi ra. Bàn màu trắng, ghế màu trắng đi cùng với cả cái tông màu bleu nhạt, rất là khéo léo để cái chữ bonjour nó làm cho cái căn phòng nó trở nên tươi tắn lên. Ok, khi mà bắt đầu mà tôi ra đến phòng khách, chắc là Nhã Uyên yêu Việt Nam quá, cho nên là có những cái hình vẽ ở trên tường tôi yêu Việt Nam, theo tôi nghĩ rằng nó quá nhiều cho một cái nơi mà mình ở. Em xin phép được nói, cái vấn đề em để cái chữ cô yêu Việt Nam bên cạnh, đó là cái tình cảm của em. Em kết hợp với những cái hình vẽ thật sự rất là đơn giản, không có cái gì cầu kỳ cả. Và em cảm thấy những cái điều này làm cho em thoải mái khi em ở trong các căn phòng này.
trở lại cái phòng ngủ, cái màu sắc của bạn ở trong cái căn phòng ngủ này dường như là nó chưa được sự kết hợp với nhau. Và bạn đã có một cái họa tiết để mà làm xuyên suốt từ trong phòng bếp đến phòng ăn và cho đến phòng ngủ là đều có những cái đàn cá nó tung tăng, nó bơi ở trong nhà. Thế thì cái đó là một cái xuyên suốt, và cái xuyên suốt là một cái rất quan trọng ở trong cái thiết kế. Chắc là ông Jeremy Rowe, ông sẽ nhận xét như thế nào về tổng thể toàn bộ giải pháp màu sắc mà Nhã Uyên đã mang vào trong thiết kế của mình? Yeah, I think it nicely carries through from the kitchen to the dining room. Is beautiful. I think the ombre wall with the waves and the colour of the year works really well. Reflected on the other side, very comfortable. Moved to a more monochromatic scheme, black and white scheme for the living room. The shift was a bit abrupt, but I think it worked, as it said there. And a very brave wall with the straw built in and the plaster and things, which is maybe not my favourite, but I can see that it's effective and it's striking. So I like the whole three. I was a bit disappointed by the bedroom, which I think didn't carry through the same level of creativity that the others did. But the kitchen, dining room, living room, very nice combination. Và sau khi lắng nghe quan điểm của anh Hoàng Khải và ông Jeremy, thứ nhất tôi có một cái quan điểm khác biệt. Anh Hoàng Khải và ông Jeremy không để ý thấy là phòng ngủ đó có một cái mảng tường có độ chuyển từ màu xanh chuyển qua màu hồng. Và cái cách chuyển đó tôi cảm giác rất là thú vị. Nó giống như một buổi chiều hoàng hôn như điều em nói. Và tôi hoàn toàn tôn trọng việc đó, thích cái gam màu trong đó. Còn là đối với cái không gian phía bên ngoài tôi hoàn toàn tôn trọng. Câu chuyện của em về Việt Nam, câu chuyện của em về tôi yêu Việt Nam, bonjour Việt Nam, về tất cả các loại. Vậy thì với cái câu chuyện em chuyển tải vào trong đây tôi hoàn toàn cảm nhận được. Còn ví dụ cách thể hiện của em vẫn được quyền mỗi ngày em vẫn được nói rằng tôi yêu Việt Nam, không sao cả. Mà nó lồng ghép trong cái tôi yêu Việt Nam đó, nó vẫn có cái gì? Vẫn có tất cả những hình bóng quê nhà của em trong đó. Tôi cảm giác cái cách xử lý của em hết sức là mạnh mẽ, quyết đoán, và em là một người đưa một cái thiết kế có cảm giác là một cái điều lý trí, bởi tôi phải khẳng định được là điều tôi muốn làm, tôi muốn phải cho mọi người thấy được những điều đó. Vậy thì đó là quan điểm và cái phong cách sáng tạo của em. Đối với Hoài Anh, một điều nhẹ nhàng, đối với Nhã Uyên phải là một sự mạnh mẽ gì đó. Hai phong cách khác nhau, nhưng điểm đến của các bạn chính là tạo ra một không gian mơ ước của các bạn. Và tôi nhìn vào trong đó, tôi cảm giác đây là một không gian của những cô gái rất trẻ, chứa đựng tất cả những câu chuyện về tình yêu và cuộc sống. Vậy thì xét về câu chuyện, tôi hoàn toàn tôn trọng hai câu chuyện của các bạn, và hai câu chuyện hoàn toàn đủ sắc sảo, đủ ấn tượng để nó bảo vệ cho cái quan điểm các bạn là những người có cơ may trở thành quán quân. Còn xét về yếu tố thẩm mỹ, chắc chắn đến hành trình này các bạn đã làm được rất nhiều thứ. Vậy thì cái khả năng kiểm soát tổng thể của các em, xây dựng ra một cái concept tổng thể và triển khai chi tiết và hoàn thiện nó, gần như các em đều đã làm tốt hết. Cho nên là tôi hoàn toàn tôn trọng và tôi hoàn toàn ca ngợi những công sức các em đã làm cho những tác phẩm thiết kế của mình. Vậy thì liệu thiết kế nào trong đây sẽ chiến thắng, từ đó sẽ dẫn đến các bạn sẽ trở thành quán quân của chương trình và đoạt lấy giải thưởng danh giá rất giá trị của chương trình. Vậy thì giải thưởng đó là gì? Chúng ta hãy xem một đoạn clip sau. Cùng khám phá dự án đại lộ mặt trời The Sun Avenue, trải dài ấn tượng hơn 500m mặt tiền Mai Chí Thọ với 8 tòa tháp lộng lẫy theo kiến trúc chữ V ấn tượng, sở hữu tầm nhìn thông thoáng bao quát sông Sài Gòn và trung tâm thành phố. Cùng trung tâm thương mại sầm uất, hồ bơi tràn độc đáo ngay bán đảo Thủ Thiêm. The Sun Avenue, khu phức hợp căn hộ thương mại dịch vụ cao cấp tại trung tâm quận 2. Xin mời các vị giám khảo chúng ta cùng đứng dậy và xin mời hai bạn thí sinh đứng dậy. Hoài Anh và Nhã Uyên, trong suốt hành trình các bạn đến với cuộc thi, tôi quan sát các bạn ngay từ đầu. Một cô gái xuất thân từ một công việc về thiết kế thời trang, nhẹ nhàng, cầu toàn, và dần dần trong một cái hành trình làm việc, em đã bộc lộ một cái năng khiếu, một cái gu thẩm mỹ của mình hoàn thiện mỗi tốt hơn. Em đã nhìn được một tổng thể không gian chứ không còn tập trung vào những điều chi tiết. Và từ một cái thiết kế nó quá hiền lành, nó quá nhạt nhòa, và cuối cùng em đã truyền tải được những cái câu chuyện sâu sắc, sâu lắng về đời sống, về tình yêu, về ký ức, mọi thứ mang vào trong thiết kế. Đối với Nhã Uyên, em là một người có tính cách hoàn toàn khác biệt với Hoài Anh. Em mạnh mẽ, quyết đoán hơn, và tôi thấy rằng cái xu hướng của em đối với cuộc thi càng ngày em càng quyết liệt hơn. Và đến với hai cái thiết kế cuối cùng, em cũng là người đã chứng tỏ được là lên một lịch làm việc, lên một cái quy trình làm việc, kiểm soát tất cả mọi thứ và tạo ra được một cái concept, một ý tưởng tổng thể và giúp cho cái thiết kế của em trở nên ấn tượng. Vậy thì hai em ở đây đều là những người hoàn toàn xứng đáng để trở thành quán quân của chương trình. Nhưng giải thưởng của chương trình chỉ có một. Giờ phút này chúng ta sẽ phải tìm ra được người chiến thắng của chương trình.
Và với giờ phút đặc biệt này, xin mời Nhã Uyên và Hoài Anh, hai em bước chân về giữa sân khấu. Xin được công bố quán quân của chương trình Căn hộ trong mơ Department Việt Nam 2016 mùa đầu tiên. Quán quân của chương trình chính là Nhã Uyên. Em hãy đứng sát với Hoài Anh nữa. Và quán quân chính là Hoài Anh. Em nhớ em không được khóc và Nhã Uyên cũng không được khóc nha. Và quán quân của chương trình Căn hộ trong mơ mùa đầu tiên đã xuất sắc thuộc về thí sinh Nhã Uyên. Xin chúc mừng Nhã Uyên. Khi tôi xướng tên quán quân chính là Nhã Uyên, điều đó đồng nghĩa với việc Hoài Anh là Á quân của chương trình. Nhã Uyên và Hoài Anh, hai bạn đều là những thí sinh chiến thắng của chương trình. Hoài Anh xin mời em bước chân lên phía trước. Và sau đây tôi xin được trân trọng kính mời ông Đỗ Văn Bửu Điền, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân, và ông Riaz Mehta, Chủ tịch Imagine Group lên trao kỷ niệm chương và hoa cho thí sinh đoạt Á quân của chương trình, đó chính là Hoài Anh. Xin mời quý vị cho một tràng pháo tay đối với Á quân của chương trình. Xin cảm ơn ông Riaz, xin cảm ơn ông Bửu Điền và xin cảm ơn Hoài Anh. Xin mời quý vị chúng ta lui xuống bên dưới. Và sau đây, tôi xin được trân trọng kính mời những nhà tài trợ của chương trình lên trao các phần giải thưởng cho thí sinh Nhã Uyên. Đầu tiên, xin được trân trọng kính mời ông Phạm Quốc Thắng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tôn Đông Á lên trao hoa cho thí sinh Nhã Uyên. Xin cảm ơn ông Quốc Thắng. Và sau đây xin được trân trọng kính mời đại diện cho nhà tài trợ bà Nguyễn Thị Thùy Dương, Giám đốc truyền thông của tập đoàn Novaland lên trao kỷ niệm chương cho thí sinh. Và phần thưởng đặc biệt nhất của chương trình chính là căn hộ Novaland trị giá 1 tỷ đồng. Tôi xin được kính mời ông Jeremy Rowe lên trao giải thưởng là chiếc chìa khóa vàng mở vào căn hộ trị giá 1 tỷ đồng tại thành phố Hồ Chí Minh. Xin mời ông. Congratulations. Here it is. Xin mời quý vị cho một tràng pháo tay đối với quán quân của chương trình. Xin mời người thân của thí sinh Nhã Uyên và xin mời người thân của thí sinh Hoài Anh bước chân lên sân khấu. Kính thưa quý vị, đêm trao giải của chương trình Căn hộ trong mơ Department Việt Nam mùa đầu tiên đã chính thức khép lại. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân và Imagine Group phối hợp thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sun Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành, tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Xin tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.
Cái thời gian mà 2 tháng quay hình là cái thời gian vô cùng cực khổ, tức là có thể trải nghiệm được cái cuộc sống của một người thợ hồ. Đến với chương trình Căn Hộ Trong Mơ là một trong những cái duyên lớn của bản thân Quân. Một cái kỷ niệm đẹp nhất trong cuộc đời của Uyên hiện giờ là được tham gia chương trình. Đôi khi nhìn các bạn khóc hay nói lời chia tay với các bạn là một việc đôi khi rất là nặng nề đối với tôi và anh Hoàng Khải. Đón xem tập 16 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 18 tháng 12 năm 2016 trên kênh HTV7.